Bạn thân mến, chúng ta ai cũng mong muốn có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng đâu đó, có những người trong chúng ta cảm thấy hạnh phúc là một điều gì đó quá xa xôi. Thế rồi, chúng ta cứ ngồi đó ước mơ về hạnh phúc của mình. Nhưng bạn có biết, có những con người họ thật sự biết cách làm cho cuộc sống của mình trở nên hạnh phúc. Bởi họ ý thức được rằng hạnh phúc không tự đến, hạnh phúc không phải là sự tìm kiếm. Hạnh phúc đã có sẵn ở trong mỗi chúng ta. Vấn đề là chúng ta cần có chìa khóa để mở cánh cửa đó. Trong video ngày hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu 8 yếu tố căn bản để có một cuộc sống hạnh phúc. 8 yếu tố đó không có gì là cao siêu. Nó chỉ đơn giản là 8 thói quen mà chúng ta có thể thực hành và áp dụng trong cuộc sống hàng ngày. 8 thói quen của người hạnh phúc. Những người hạnh phúc là những người không bao giờ ngừng tiến về phía trước. Nhưng trên hành trình đó, họ luôn trân trọng những khoảnh khắc của hiện tại. Họ sống trên cuộc đời với lòng biết ơn và họ luôn trau dồi lòng biết ơn của chính mình. Họ biết chấp nhận sự vô thường. Họ luôn thực hành lắng nghe một cách có chánh niệm. Và họ cũng hiểu rằng hạnh phúc của mỗi người và hạnh phúc của chính họ không phải là đích đến mà là hành trình trong cuộc sống này. Hạnh phúc không phải là một ngày mai xa xôi nào đó, không phải là một đích đến nào đó, mà hạnh phúc là trong từng khoảnh khắc hiện tại. Bạn có đang là một người hạnh phúc? Và bạn đã có thói quen nào để trở thành một người hạnh phúc? Sau đây hãy cùng Hana điểm qua 8 thói quen của những người hạnh phúc. Thứ nhất, trân trọng khoảnh khắc hiện tại. Những người hạnh phúc không luôn ngừng tiến về phía trước bởi họ hiểu được sức mạnh của việc sống trong thời điểm hiện tại. Bởi họ hiểu rằng cuộc sống là từng giây phút họ đang sống trên cõi đời này, từng giây phút với từng nhịp thở. Chúng ta dễ bị cuốn vào quá khứ và suy ngẫm về tất cả những gì bản thân chúng ta có thể làm khác đi. Chúng ta loay hoay với quá khứ đã đi qua và lại hướng về tương lai với một tâm trạng đầy lo lắng. Chúng ta lo về sự bất ổn, sự bất an. Chúng ta lo về tất cả những gì không ổn định ở phía trước. Thế rồi chúng ta quên đi rằng mình đang có hôm nay và mình đang sống ở ngày hôm nay. Nhưng bị mắc kẹt trong quá khứ hay lo lắng về tương lai đều cản trở sự tiến bộ của tất cả chúng ta. Trong khi đó, chánh niệm khuyến khích chúng ta tập trung vào từng thời điểm của hiện tại, từng khoảnh khắc với hơi thở vào, ra. Với những người hạnh phúc, họ đã hiểu và họ đã khai thác được sức mạnh của chánh niệm. Việc thực sự tập trung vào thời điểm hiện tại có thể không dễ dàng với bạn khi bạn mới bắt đầu. Và nó có thể rất khó khăn để bạn rèn luyện. Nhưng với sự nỗ lực, sự bền bỉ, sự kiên nhẫn và trên tất cả là bạn ý thức được giá trị của hạnh phúc, bạn sẽ thấy khả năng của mình sẽ được cải thiện theo thời gian. Và rồi một ngày nào đó bạn sẽ nhận ra tôi đã làm được. Và để nuôi dưỡng hạnh phúc và duy trì một động lực trong cuộc sống, bạn hãy bắt đầu bằng việc thực hành chánh niệm và hoàn toàn gắn bó với thời điểm hiện tại ngày hôm nay. Hãy hiểu rằng ngày hôm nay là tất cả những gì bạn đang có. Chính vì thế, bạn hãy làm mọi việc, mọi suy nghĩ, mọi hành động. Hãy hướng vào việc ngày hôm nay tôi hạnh phúc. Thứ hai, nuôi dưỡng lòng biết ơn. Một thói quen khác tạo nên sự khác biệt giữa những người hạnh phúc. Đó là họ luôn tiến về phía trước và khả năng nuôi dưỡng lòng biết ơn. Trên hành trình hướng về tương lai, họ sống từng ngày hạnh phúc và từng ngày của họ đều là những ngày đầy biết ơn. Về bản chất, lòng biết ơn là sự trân trọng sâu sắc với tất cả những gì bạn đã có được trong cuộc sống này. Cho dù đó là những điều tốt đẹp đã đến với cuộc sống của bạn hay đó là những điều bất trắc, rủi ro. Cho dù đó là điều gì, bạn hãy sống với tất cả với sự biết ơn sâu sắc nhất, bởi vì chúng ta hiểu rằng bất kỳ một điều gì xảy ra đều có một lý do của nó.
chỉ là vì đôi khi chúng ta không nhìn thấy lý do đó mà thôi. Những điều tốt đẹp của chúng ta trong cuộc sống, nó có thể là những điều đơn giản nhất. Đó là những niềm vui có người thân trong cuộc đời. Đó là niềm vui được sống cùng với gia đình, bạn bè. Đó là niềm vui khi bản thân bạn đạt được một thành tích nào đó. Hay đó đơn giản là niềm vui khi bạn ngắm được những vẻ đẹp của thiên nhiên. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, hạt giống của sự đau khổ trong bạn có thể rất mạnh mẽ. Nhưng đừng đợi tới khi không còn đau khổ nữa, bạn mới cho phép mình hạnh phúc. Hãy trân trọng những điều tốt đẹp mà chúng ta có được trong cuộc sống ngày hôm nay. Ngay cả khi chúng ta đang gặp thử thách, khó khăn, vẫn hãy cứ cảm nhận vẻ đẹp của nó. Muốn tiếp tục tiến về phía trước, hãy bắt đầu bằng việc đầu tiên, đó là nuôi dưỡng lòng biết ơn. Một thay đổi nhỏ này sẽ giúp chúng ta chuyển trọng tâm từ những thiếu sót sang những gì dồi dào. Chúng ta chuyển trọng tâm từ những khổ đau sang những niềm vui. Điều đó không chỉ mang lại hạnh phúc cho chúng ta, mà còn tiếp thêm động lực để chúng ta phấn đấu nhiều hơn trong hành trình tiến về phía trước. Thứ ba, biết chấp nhận sự vô thường. Một trong những thói quen có tác động mạnh mẽ của những người hạnh phúc và không ngừng hướng về tương lai với tất cả lòng biết ơn, đó là khi tiến về phía trước với sự thấu hiểu, sự hiểu biết và sự chấp nhận sự vô thường. Không có gì trong cuộc đời này là vĩnh viễn, mọi thứ đều thay đổi từng phút giây. Dù là quãng thăng hay quãng trầm, dù là đau khổ hay hạnh phúc, tất cả đều thay đổi từng ngày. Khi chúng ta hiểu được sự vô thường, bạn sẽ không còn bám víu vào những niềm vui, như thể niềm vui này sẽ tồn tại mãi mãi. Bạn không còn đau khổ với nỗi buồn, như thể nỗi buồn này là bất tận. Mà thay vào đó là bạn tận hưởng khi chúng còn đang ở đây. Đó có thể là niềm vui, đó cũng có thể là một nỗi buồn. Điều đó cũng có nghĩa rằng bạn sẽ không bị choáng ngợp bởi những thử thách, bởi bạn hiểu rằng, bạn biết rằng niềm vui hay nỗi buồn rồi cũng sẽ đi qua. Khi bạn hiểu và chấp nhận điều này, bạn sẽ thấy cuộc sống của mình được cân bằng. Một sự cân bằng hoàn hảo. Và trong khi tiến về phía trước, trong khi hướng đến tương lai, nhưng bạn không bị ràng buộc vào bất kỳ một kết quả, một mục tiêu, một kỳ vọng nào. Đây là một công thức hữu hiệu cho sự hạnh phúc và tiến bộ của chính bản thân bạn. Thứ tư, luyện tập cách lắng nghe có chánh niệm. Những người hạnh phúc là những người không ngừng tiến về phía trước. Và trong cuộc sống, họ đã tạo thành một thói quen lắng nghe. Và đó là sự lắng nghe đầy nghệ thuật lắng nghe có chánh niệm. Nó có nghĩa là bạn thực sự có mặt và chú ý khi người khác đang nói, thực sự nghe và hiểu quan điểm của đối phương. Thực hành lắng nghe có chánh niệm giúp ta tăng cường các mối quan hệ. Mọi mối quan hệ xung quanh chúng ta, cho dù đó là mối quan hệ đồng nghiệp hay mối quan hệ trong gia đình. Nuôi dưỡng sự đồng cảm và mở rộng sự hiểu biết của chúng ta về thế giới này. Điều đó cho phép chúng ta học hỏi từ mọi người và chúng ta đạt được sự hiểu biết sâu sắc nhất mà có thể chúng ta đã bỏ lỡ qua trong quá khứ. Nếu điều bạn mong muốn là hạnh phúc hơn và bạn tiếp tục trên hành trình của mình hướng về tương lai, một tương lai đầy tốt đẹp mà bạn đang mơ ước, hãy bắt đầu thực hành lắng nghe. Hãy lắng nghe một cách có chánh niệm. Đây là một nghệ thuật của lắng nghe. Thói quen này có thể mở ra sự biến đổi trong các tương tác của bạn và mang đến cho bạn một góc nhìn mới mẻ hơn về cuộc sống, về vạn vật trên cuộc đời này. Thứ năm, không vướng mắc. Vướng mắc cản trở chúng ta trên hành trình tiến về phía trước. Một thói quen của những người hạnh phúc
là luôn tiến về phía trước, nhưng không có bất kỳ một vướng mắc nào, có nghĩa là họ không đặt bất kỳ một điều kiện nào trên hành trình hướng về tương lai của mình. Điều này không có nghĩa là chúng ta không ngừng quan tâm hoặc phấn đấu để đạt được mục tiêu, mà là chúng ta giải phóng nhu cầu kiểm soát và biết chấp nhận. Chúng ta chấp nhận rằng mọi thứ có thể không phải lúc nào cũng diễn ra như kế hoạch. Chúng ta chấp nhận rằng mọi thứ có thể xảy ra hoặc thuận lợi hoặc khó khăn. Quan trọng không phải là điều gì đang xảy ra đối với chúng ta, mà quan trọng là chúng ta không bị vướng mắc vào đó và chúng ta sẵn sàng đối phó và chấp nhận. Khi bạn có thể giữ cho mình một tâm trí bình an, một tâm trí không vướng mắc, bạn sẽ cởi mở hơn với sự thay đổi. Bạn giảm bớt căng thẳng và tập trung vào chính con đường của mình. Cho dù cuộc sống có ném gì vào bạn, thì bằng cách kết hợp phương pháp này vào cuộc sống hàng ngày, bạn có thể nâng cao đáng kể chỉ số hạnh phúc của bản thân mình và hướng về tương lai một cách đầy tự tin. Thứ 6, từ bi với bản thân. Hành trình của mỗi chúng ta không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Trên hành trình đó, đôi khi chúng ta gặp những bế tắc, những trở ngại, những khó khăn. Và những khó khăn đó đôi khi tưởng chừng không thể giải quyết được. Ai cũng sẽ có những đoạn gập ghềnh, ai rồi cũng sẽ có những khúc cua và đôi khi cả là những con dốc cao vời vợi. Trong những thời điểm thử thách đó, thói quen quan trọng nhất mà những con người hạnh phúc vốn có, đó là họ vẫn hướng về tương lai, họ vẫn hướng về cuộc sống. Với tất cả những lòng từ bi, đó chính là bản chất của họ, từ bi với chính cả bản thân mình và từ bi với thế giới xung quanh. Từ bi với bản thân, đó là sự đối xử với chính mình bằng một lòng tốt và sự thấu hiểu, giống như cách chúng ta đối xử với tất cả những người chúng ta thương yêu. Đó là việc thừa nhận những sai lầm của mình mà không phán xét. Hiểu rằng sự không hoàn hảo là một phần của trải nghiệm con người. Hiểu rằng sự không hoàn hảo là một phần trong quá trình tiến đến sự hoàn hảo hơn của mỗi người. Tất cả chúng ta đều có những khoảng khắc nghi ngờ về giá trị của bản thân, nghi ngờ về năng lực, nghi ngờ về toàn bộ bản thể của mình. Nhưng điều làm nên sự khác biệt của những người hạnh phúc là khả năng thể hiện lòng trắc ẩn đối với chính mình trong những khoảng khắc này. Khi mọi thứ không như ý muốn, đừng quá khắt khe với bản thân mình. Hãy bao dung với chính mình, hãy cho mình một cơ hội mới. Và hãy thực hành lòng từ bi với bản thân. Điều này sẽ giúp chúng ta tăng cường khả năng phục hồi, sự chữa lành, và rồi chúng ta sẽ đứng dậy, sẽ mạnh mẽ hơn sau những cơn đau, sau những lần vấp ngã. Thứ 7, nuôi dưỡng tư duy tích cực. Một trong những thói quen nổi bật nhất của những người hạnh phúc, đó là khả năng nuôi dưỡng tư duy tích cực. Cuộc sống không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Sẽ có những chông gai, những thử thách, sẽ có những đau khổ và những ngày đầy mưa gió. Nhưng cách chúng ta nhìn nhận những thách thức này chính là cách mà để chúng ta quyết định hành trình sắp tới của chúng ta như thế nào. Nhớ rằng chúng ta không bị định nghĩa bởi những cơn bão trong cuộc đời, mà bởi khả năng kiên cường và vượt qua cơn bão đó. Nuôi dưỡng tư duy tích cực không có nghĩa là chúng ta bỏ qua hay phớt lờ những khó khăn trong cuộc sống. Không phải là chúng ta không thừa nhận cuộc sống này không có thử thách, không có chông gai. Mà tư duy tích cực, đó là việc chúng ta thừa nhận. Chúng ta thừa nhận tất cả những khó khăn thử thách đó và chúng ta chọn tập trung vào một mặt tươi sáng hơn. Từ đó, chúng ta nuôi dưỡng khả năng phục hồi và hạnh phúc. Thế rồi, con đường phía trước, con đường hướng về tương lai vẫn tiếp tục rộng mở với những con người hạnh phúc. Thứ 8, thực hành không làm gì cả. Trong tiếng Anh có một câu rất hay, đó là do nothing, không làm gì cả. Tôi làm
và việc làm đó là không làm gì cả. Một trong những thói quen của những người hạnh phúc đó là luôn tiến về phía trước, là không làm gì cả. Trong thế giới có nhịp độ vô cùng nhanh này, nhịp độ của Internet, nhịp độ của cuộc sống số, chúng ta thường bị thúc đẩy bởi những nhu cầu phải làm việc liên tục và phải có hiệu quả. Nhưng những người hạnh phúc hiểu rằng tầm quan trọng của việc tạm dừng và sống chậm hơn, sống cân bằng hơn, sống an nhiên hơn. Đôi khi không làm gì lại có thể là điều tốt nhất mà bạn có thể làm trong một thời điểm nào đó. Đó là việc làm dịu đi những tiếng ồn, xoa dịu tâm trí và chỉ hiện diện trong thời điểm hiện tại mà không có bất kỳ một kế hoạch nào, không có bất kỳ một suy nghĩ nào. Tất cả chỉ là ở yên và không làm gì cả. Hãy để cho tâm trí của bạn lắng đọng. Hãy để cho tâm hồn của bạn được thành thơi. Việc tạm dừng này cho phép chúng ta nạp lại năng lượng, nhìn rõ mọi sự thật rõ ràng. Và sau đó, chúng ta quay trở lại với một năng lượng dồi dào, với một sự tập trung mới. Nếu bạn đang hướng tới sự tiến bộ và hạnh phúc của bản thân mình, đừng quên thỉnh thoảng hãy cho phép bản thân mình nhấn một nút tạm dừng. Bạn thân mến, trên đây là 8 thói quen của người hạnh phúc. 8 thói quen này là những việc mà chúng ta có thể áp dụng từng ngày trong chính cuộc sống của mình. Và đến khi 8 thói quen này đã trở thành một phần của cuộc sống của bạn, như mỗi khi chúng ta khát nước là chúng ta uống, mỗi khi chúng ta đói là chúng ta ăn, 8 thói quen này sẽ trở thành một phần cuộc sống của bạn. Chắc chắn lúc đó bạn sẽ là một người hạnh phúc. Và bây giờ mình đang nói chuyện với bạn với một nụ cười trên môi, bởi vì mình đang tưởng tượng rằng bạn đang thật sự hạnh phúc và bạn cũng đang mỉm cười với mình. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng với Hana trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn bạn. Cảm ơn.